tiêu đề là top ấy nó mới ra, chứ mà cửa hàng nó không ra đâu. Nhưng mà người dùng ấy, nó cái người dùng ấy. Nó sẽ không phải mua. Em có cái T3 là không nhỉ?
Không thể tin nổi là bị đánh đổi như thế. Trời ơi, người ta đi làm để quản lý nhỉ. Thằng ở Cầu Giấy nên là thằng gì Nghĩa học đại học Ngoại thương ấy. Mà chị ở đây là thành mở đi, em mở rồi chị ơi. Tối nay phải đi date mà. Không, vậy bận, vậy lạnh rồi. Tối nay phải đi đâu? Em không chửi. Mày phạt cái gì thì ăn còn một lần mà phạt nhiều lắm. Nhìn thấy người ta như thế này mà không biết đưa gì. Đưa gì lại nói rồi thì à. Đi chưa?